Bà sáng nguyện. Trang nghiêm đại sen ngự toàn đại hùng tư phụ Thích Ca đệ tử lắng lòng thanh tình bàn tay chắp thành liên hoa cung kính hướng về điều hương dâng lời sám nguyện thiện thanh đệ tử phước duyên thiếu kém sống trong thất niệm lâu dài không được sớm gặp chánh pháp bao nhiêu phiền lụy đã gây bao nhiêu lỡ lầm vùng dài vô minh che lập tháng ngày vườn tâm gieo hạt giống sâu tham thân tự ai dày đầy những nghiệp thác đạo dâm vòng gây nên từ trước đến nay những điều đã làm đã nói thường gây đổ vỡ hàng ngày bao nhiêu não phiền nghiệp chướng nguyện xin sám hối từ đây đệ tử thấy mình nông nổi con đường chánh niệm lạng sao chắc chưa vô minh phiền não tạo nên bao nỗi hận sầu có lúc tâm tư buồn chán mang đầy dằn vặt lo âu vì không hiểu được kẻ khác cho nên hận dằn oán cừu lý luận xong rồi trách học mỗi ngày mỗi chút khổ đau chia cách hồ kia càng rộng mẹ có ngày không nói với nhau cũng không muốn nhìn thấy mặt gây nên nỗi kết dài lâu nay con hướng về tam bảo ăn năn khẩn thiết cúi đầu đệ tử biết trong tâm thực bao nhiêu hạt tốt lắm vui hàng dòng thương yêu hiểu biết và bao hạt giống an vui nhưng vì chưa biết tới tâm hạt lành không mọc tốt tươi cứ để khổ đau tràn lập làm cho đen tối cuộc đời quen lối bỏ hình bắt bóng đuổi theo hạnh phúc xa vời tâm cứ bận về quá khứ ai hoặc lo rong ruổi tương lai quanh quẩn trong vòng buồn dần xem thường bao vật trong tay giải đạp lên trên hạnh phúc tháng năm sầu khổ miệt mài giờ đây trầm sống bao điền có nguyện sám hối đổi thay
đệ tử tâm thành quy ngưỡng hướng về chư Phật mười phương, cùng với các vị Bồ Tát thanh văn duyên giác thanh hiền, chỉ thành cầu xin sám hối. Bao nhiêu lầm lỡ triền miên, xin lấy cam lộ tịnh thủy, tươi nên dập tắt não phiền. Xin lấy con thuyền chánh pháp, đưa con vượt nẻo hoàng thiên. Xin nguyện sống đời tỉnh thức, học theo đạo lý chân truyền, thực tập nụ cười hơi thở, sống đời chân niềm tin chuyên. Đệ tử xin nguyện trở lại sống trong hiện tại hiếm màu, vượng tâm ươm hàng giống tốt, vun trồng hiểu biết thương yêu. Xin nguyện học phép quán chiếu, tập nhìn tập hiểu thật sâu, thấy được từ tánh các pháp, thoát ngoài sinh tử trần lao. Nguyện học nói lời ái ngữ, thương yêu chăm sóc sớm chiều, đem nguồn vui tới mọi nẻo, giúp người với nỗi sầu đau. Đền đáp công ơn cha mẹ, ơn thầy nghĩa bạn dạy sâu, tinh thần tâm hương một nén đại sen, con nguyện hối đầu. Nguyện đức từ bi che chở, trên con đường đạo nhiệm màu. Nguyện xin chuyên cần tu tập, vun trọn đạo quả về